วิ่งวิ่งไป
Minh.
Cái ruột này biết thế nào chứ? Ruột rau mẹ nó đỏ ra. Được cả đó là tăng con thôi. Tôi chết mẹ đâu rồi. Cái gì bác? Tiền để nhà. Hào ơi chú ơi. Có nhận bán có đây. Có chồng cân măng chú ơi. Măng mới mềm lắm. Này nó đang non đấy cả, nó không bị già bị sượng đâu. Rau này mùa này hơi khó bán, nhà nào cũng trồng được. Cảm ơn bà nha. Bà có cần cái túi không bà? Đâu, túi. Túi là cái gì? Cảm ơn bà nha. Lá nhiều quá. Được rồi, cái đầu đấy mình phải lấy đi. Cháu bóc rồi đấy cháu.
bố chặt cho cô Huyền quý một con không thích ăn cho cô nha. Về lên rồi. Có rách